Đây, mình đã hoàn thiện xong thiết bị đo nội trở pin nha mọi người, quá xịn sò. Kiểm tra được bao nhiêu volt? 4V 02, 4V 76,4,3 mA. Đây mình có hai viên pin này mình đóng lại nè, thử luôn. Ở đây mình đo là 9 mA nè mọi người. 3V7, 3V7, 7,7 mA mình đo. Hai, mình xin chào tất cả mọi người và tất cả anh em nha. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ mọi người về cái máy đo nội trở pin nha mọi người. Thì để mà tận dụng cho công việc là chế cháo đóng pin của mình đó mọi người, thì mình phải có những cái đồ nghề của nó. Như mình không có cân bằng pin, mình không có mà đo cái nội trở của nó chính xác như thế nào á, thì mình để xài một thời gian á thì pin của mình đóng nó sẽ bị lệch áp nha mọi người, nó sẽ bị, nói chung là không ngon lành như mình mong muốn. Để mà khắc phục cái điều đó đó thì mình phải dùng những cái mà đo nội trở của nó để mình cân bằng trước khi mà mình làm đóng một cái gì đó, pin, một thiết bị nào đó nha mọi người. Thì mình coi trên mạng á, mình đã cũng thấy một số anh em giới thiệu về nhiều cái chức năng mà có những cái máy đo nội trở của nó đó. Thì hôm nay mình cũng đã mua một cái máy thiết bị đo nội trở mini TB457 nha mọi người. Thì theo mình được biết á, thì cái máy này nó rẻ tiền hơn những cái máy kia, nhưng mà mình thấy những anh em trên mạng YouTube á so sánh, làm video so sánh trên mạng á, thì cái này nó 19/10 nha mọi người. Nói chung là nó chênh lệch không bao nhiêu á, chung là rất ok, trong khả năng cho phép. Dạ, mình thì không có cần cái nhu cầu để mà đóng pin nhiều hay là đo trở pin nhiều, thì mình cũng hạn chế trong túi tiền của mình mua cái thiết bị này cho nó rẻ. Nó chỉ có đâu đó cỡ 200 cành, trăm mấy 200 cành thôi. Đi chung với một nó có bán nhiều loại combo, đi chung với lại đế này của nó riêng luôn. Còn đây mình có cái đế của nó, mình có đế sẵn rồi, mình không mua nên mình mua cái máy này chỉ cỡ 190 ngàn nha mọi người. Thì hôm nay mình sẽ chế thành một cái thiết bị hoàn hảo để mình đo công việc đóng pin của mình nha. Mọi người xem video nhớ ủng hộ mình một like, chia sẻ, đăng ký kênh nha, để mình có động lực làm nhiều video hơn nha mọi người. Thì ở đây á, mình đã là có làm sẵn cái vỏ này bằng mica mọi người, mình làm thủ công thôi. Thì trên mạng có rất nhiều người ta làm bằng thời buổi nó máy in 3D mọi người, ta in rất là đẹp. Còn đây mình làm thủ công, làm tay nên mình làm cũng không có đẹp lắm, chủ yếu là cho chế cháo mình thôi. Thì mình làm nó như vậy đó. Thì mình sẽ bắt như vậy mọi người. Cái máy giờ thì mình đã làm sẵn trước ở ngoài đó, nhưng mình đục cái khung này. Ở đây là mình khoan một lỗ để mình lo cái dắt sạc, và mình làm một cái công tắc tắt mở pin mọi người. Ở đây mình dùng bằng một cục pin Li-on 18650 3,7V 1200 mAh mọi người. Mình qua cái mạch sạc là TB4056, mình đã khoan sẵn rồi, mình gắn gái vô sẵn đi. Bây giờ mình chỉ việc hàng dây thôi là xong nha mọi người. Bây giờ mình sẽ làm cho mọi người xem nha. Thì ở đây là mình có cái dắt, một cái dắt 3 giây, và ở đây dắt 4 giây. 4 giây mình gắn vô, mình đi ra cái này đó. Và dắt 2 giây để cho cái nguồn của pin vô mọi người. Thì mình chỉ xài 2 giây thôi. Ở đây tương ứng là 3 giây là cộng trừ AD, và kia 4 giây là Y cộng V cộng V trừ Y trừ. Thì mình xài 2 giây, mình sẽ bỏ một giây nha mọi người. Mình sẽ bỏ một giây đi, nó ra làm cái khác. Mình gắn vô đây, mình đi bắt qua cái mạch này nè. Giờ mình gắn cái mạch trước đi.
mình đã bỏ cái này vô rồi. Bây giờ mình còn hai cái dây của cái chui nè, của cái chui dắt sạc nè, thì mình sẽ đấu nó luôn, đóng vô đây luôn nha mọi người. Bây giờ mình chỉ việc bắn keo thôi. Khi dây nó đã đây là mình đó, mình nhét vô, mình sẽ bắn keo lại mọi người. Bây giờ súng bắn keo đã nóng nha mọi người, thì mình sẽ bắn. Mình bắn ngay trước đó, ra cái này trước lại. Mình bắn gá lại nha mọi người. Bắn đây mình che cái điểm của cái keo luôn nha. Rồi vậy là xong. Bây giờ nó đã khô nha mọi người, mình sẽ mở cho mọi người xem nè. Mình đang tắt, mình sẽ mở. Mọi người thấy nó lên không? Nó hiện gạch pin nè, và cái thời gian của mình hẹn giờ ấy nè. Ok. Còn bây giờ mình đi tới trên đây, mình không có muốn xài mình tắt đây cũng được nè mọi người. Đó cũng xong rồi, mình tắt đây cho đỡ hao pin. Đây là mình sẽ canh cái này. Thì ở đây nó có 4 dây mà mọi người. Nếu mà mọi người mua cái đế của nó đó, thì nó sẽ là trùng màu với cái này. Còn đây là mình có cái đế của trong cái máy đo nội chở là 1035 cộng, nên cái dây nó hơi khác nha mọi người. Trắng, đỏ, đen, xám đó. Thì cái trắng đỏ, cái đỏ đó, trắng đỏ thì nó hợp với bên đây, đỏ thì nó hợp với đỏ, đen nó hợp với trắng, vàng mình nói với dây đen, xám mình nói với dây xanh. Đó là mình cộng được thôi. Bây giờ mình sẽ làm nha mọi người. Mình đã hàn xong rồi mọi người. Đó. Đỏ vô đỏ, đen vô trắng, xanh vô xám, vàng vô đen. Bây giờ mình nó dư ra, mình sẽ dùng keo nến mình bắn nó cho nó gọn lại. Ok. Bây giờ keo nó đã khô nha mọi người. Đây. Bây giờ mình gá cố định nó lại, mình sẽ dùng keo nến mình gập cố định nó lại. Mình sẽ dùng dít mình cố định nó lại. Cuối cùng thì mình đã xong nha mọi người. Đây mình có mấy viên pin đây. Đấy, mình đã hoàn thiện xong. Thì hai bên đây á, mình có cắt hai cái lớp này nè. Để lát mình thử xong nó rồi mình sẽ ốp nó vô. Hoàn thiện cho mọi người xem luôn. Giờ mình thử trước đi, nó hồi coi có bị gì không rồi mình tiếp tục. Đó mọi người thấy nè. Ok, mình bắt thêm hai con vít này nè cho nó chắc. Khi mình bắn keo nến vô đây á, bắn keo nến vô rồi mình thêm hai con vít nữa cho nó chắc luôn nha mọi người. Bây giờ mình sẽ thử sạc pin. Không, vậy nó lên nha. Ok, quá tuyệt vời. Mình có đồ chống ấy luôn, mình để nước đó. Ở đây mình sẽ bật lên.
mình làm chuối vậy nè cho nó dễ nhìn nha mọi người, không làm thẳng vậy nó khó nhìn lắm, mình làm chuối nó có độ đó đàn hồi. Đây ở trên đây á mình có mấy viên pin nè mọi người, bây giờ mình tiến hành mình đo nha cho mọi người thấy như 4V 07. Thì mọi người nên nhớ nha mọi người, thì cái đầu đây là dương hay âm, đầu âm thì cái đầu mà không ra không vô được nha. Mọi người nhớ ra đúng chiều nha mọi người. Đây 4V05 79,7 mA. Mình sẽ đo lần nữa 79,7 mA, một cái là chính xác nha mọi người. Và mình có viên pin thứ hai. Kiểm tra được bao nhiêu V. 4V02. Ba 99 4V 76,4,3 mA. Mình đo lại đây 4V 76,1 mA và nó không có xê xích bao nhiêu nha mọi người, vẫn ok. Hai viên thứ ba 4V05 4V03 80,2 mA nha mọi người. 80,04 mA. Vậy là cái viên pin này còn xài ok nha. Đó, để mình đo trước rồi. 80 cho là 80 mA. Cái tỷ lệ nó không có là bị chênh lệch nhiều nha mọi người. Đó, nãy giờ cái này viên pin của mình á là cái tối đa là 80 mA còn xài được nha. Trên 80 thì nó rất là yếu nha mọi người, hầu như là không xài được luôn á. Nói chung là cỡ cái nội chở cỡ từ 30 mA đổ lại á là ok nhất. Đây mình có hai viên pin này mình nó đóng lại nè, thử luôn. Ở đây mình đo là 9 mA nè mọi người. Đó. Còn bao nhiêu V. 3/7. 3/7 7,7 mA. Mình đo lại 3/7 9,2 mA. Đo lại nữa coi đúng không, chính không. 3/7 8,9 mA. Nói chung là nó xê xích không bao nhiêu nha mọi người, nó lên 92 91. Rồi mình qua cục bên đây thì nó song song thì nó sẽ đúng như 3/7. Mọi người lưu ý nha, để chính giữa nha mọi người, tiếp xúc nó ok hơn. 3/7 8,6 mA. Rồi đó lại 3/7 8,9 mA nha mọi người. Ok, vậy là cái này nó đây mình đo lại nữa đi 3/7 9 mA thì nó sai số đấy, mình cho phép nha mọi người. Thì con viên pin này nó quá đã luôn. Viên pin này là của Made in của thằng Vision nha mọi người, hãng Vision Made in Gia Băng nha mọi người. Thì qua đó mình đã cho mọi người xem cái đo những viên pin của mình, biết cái nội chở nó như thế nào, cái nào xài được, cái nào xài không được. Và qua đó mình thấy cái máy này nó đo hầu như rất chính xác. Và theo mình biết được á, là mình coi những anh em chia sẻ trên YouTube á, là cái máy nó đo rất là 110, chung là 80 so với máy chuyên nghiệp nha mọi người. Qua đây mình đã thấy là cái chức năng đo nội chở cái này là rất là, theo mình là tuyệt rồi đó. Với giá thành rẻ, mọi người nên mua, anh em chế cháu nên mua cái này xài rất là ok. Theo mình nghĩ mình chỉ không có nhu cầu mình xài nhiều, chừng nào mình xài nhiều thì mình sẽ mua cái máy chuyên nghiệp mình đóng.
mình xài, mà mình đảm bảo cho pin mình ok hơn nha mọi người. Và qua đó mình đã cho mọi người xem cái chức năng, những chức năng của máy đo nội chở TB457 như thế nào rồi. Thì mình xin dừng video tại đây. Mọi người xem video thấy hay, hãy ủng hộ mình một like, một chia sẻ, một đăng ký kênh để mình có động lực làm nhiều video hơn cho mọi người xem nha. Thân ái chào tạm biệt mọi người, bye bye, chào mọi người nha.